Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hạo Thần đã đến tìm Nguyệt Dạ với mong muốn cô sẽ giúp Sa Ma đoàn của hắn trở về Liên minh Thánh Điện. Thế nhưng sự việc còn chưa thành thì Ma Thần Hoàng bất ngờ đến gặp Nguyệt Ma Thần. Bởi vậy, Azalôi tư lệnh cho tất cả người trong cung điện bái kiến Phong Tú. Hiện tại, Hạo Thần muốn ra ngoài cũng không được, xung quanh Nguyệt Ma Cung chắc chắn đã giới nghiêm. Hơn nữa, chỗ Nguyệt Dạ chỉ có thị nữ bên cạnh, nếu hắn ra ngoài cùng nàng sẽ bị nghi ngờ, còn trốn trong cung chắc chắn sẽ bị Ma Thần Hoàng phát hiện. Đường cùng, Long Hạo Thần chỉ đành giả gái theo lời của Nguyệt Dạ và lấy thân phận là thị nữ của nàng rồi cùng đến chào hỏi vị tồn tại tối cao của ma tộc. Không lâu sau, đại môn Nguyệt Ma Cung mở rộng, Nguyệt Ma Thần Azalôi Tư dẫn theo quý tộc Nguyệt Ma ra ngoài cung nghênh. Cùng lúc đó, tất cả người trong nội cung đều tập trung ở đại sảnh. Tuy Long Hạo Thần vẫn luôn cúi đầu, nhưng như cũ có thể cảm giác ra không khí rõ ràng tăng lực áp bách, trong lòng hắn sao không khẩn trương cho được. Ở chỗ này chính là hai vị ma thần cường đại của ma tộc, chỉ một trong số họ nhấc tay một cái đủ để bẹp mình rồi. Hôm nay, Ma Thần Hoàng không có uy thế như lúc ở khu ma quan, áo choàng đen đơn giản mà thôi, cả người thoạt nhìn không chút khí thế, tựa như một thanh niên đẹp trai tầm thường. Y nhẹ phất tay một cái, đỡ lấy Nguyệt Ma Thần Azalôi Tư hướng mình bái lễ. Hiền đệ, giữa chúng ta còn cần dùng lễ tiết nhiều vậy? Azalôi Tư mỉm cười nói, bệ hạ, tôn ti có trật tự, lễ không thể bỏ. Sau khi toàn bộ trên dưới Nguyệt Ma Cung thỉnh an Ma Thần Hoàng xong thì Long Hạo Thần lui về bên cạnh Nguyệt Dạ. Đáng nói là lúc này Nguyệt Dạ vô cùng sợ hãi, nếu chẳng may bị bệ hạ phát hiện, cái mạng của nàng coi như toi. Ở trong tầng lớp quý tộc của nàng, địa vị càng cao, nhan sắc càng là thứ đánh giá tuyệt sắc nhất, mà sau khi giúp Long Hạo Thần cải trang thành nữ nhân, nàng mới nhận ra dù ở bộ dạng nào thì hắn cũng đều đẹp không tì vết. Ma Thần Hoàng dảo bước theo Azalôi Tư đi hướng vị trí của chủ tọa rồi ngồi xuống, mà Nguyệt Dạ thân là công chúa Nguyệt Ma Cung dĩ nhiên phải làm tròn trách nhiệm. Nàng dẫn theo Long Hạo Thần bưng trà đến trước mặt Ma Thần Hoàng tiếp đãi. Đúng lúc này, đột nhiên Phong Tú liếc ánh mắt hướng về phía người bên cạnh Nguyệt Dạ. Xem một cái, lấy thân phận và tu vi của Ma Thần Hoàng lại hơi chấn động, trong mắt biểu lộ vài phần khó tin, cốc nước trong tay y cũng bất giác vỡ vụn. Biểu hiện này của y khiến Azalôi Tư giật mình, cũng theo ánh mắt nhìn lại, trông thấy chính là con gái mình yêu thương Nguyệt Dạ. Bệ hạ, ngài... Azalôi Tư trong lòng hơi khẩn trương, y thật không muốn vì bệ hạ này có ý gì với con gái bảo bối. Ma Thần Hoàng làm như vô tình nói, không có gì, chúng ta tiếp tục nói chuyện. Nói rồi, cùng Nguyệt Ma Thần bàn đến chính sự của lần ghé thăm này. Khi Ma Thần Hoàng liếc hướng mình, Nguyệt Dạ chỉ cảm thấy máu dốc đông lại, hai tay siết chặt lần váy, thân thể cứng ngắc như đá, cô căn bản không dám động đậy, trong lòng không ngừng than, xong, tiêu rồi. Cô là đương sự, đương nhiên cảm giác ra Ma Thần Hoàng cái nhìn kia không phải hướng mình mà là nhìn Long Hạo Thần bên cạnh cô. Khi Ma Thần Hoàng liếc mắt qua, Long Hạo Thần nhịn không được ngẩng đầu, chính là động tác đơn giản như vậy lại khiến Ma Thần Hoàng chú ý. Vừa lúc Ma Thần Hoàng nhìn thoáng qua đụng phải Long Hạo Thần, ngẩng đầu lên, Long Hạo Thần cảm giác gần như giống hệt Nguyệt Dạ, trong óc hắn phút chốc trống rỗng. Khoảnh khắc Ma Thần Hoàng, ánh mắt cùng hắn chạm nhau, hắn lập tức cảm giác năng lượng khủng bố đến mức tận cùng nhốt chặt mình, hơn nữa ngăn cách tất cả liên hệ giữa hắn với bên ngoài. Cũng may, không hiểu sao, Ma Thần Hoàng lại bỏ qua cho hắn, mà ở trên vị trí cao nhất tại Nguyệt Ma Cung, Phong Tú đang nhắc đến chuyện đồng hóa nhân loại với ma tộc. Nghe vậy, Azalôi Tư giật mình. Đại ca, ý ngươi là chúng ta phải hoàn toàn tiếp nhận nhân loại. Phong Tú gật đầu. Nhân loại có rất nhiều ưu điểm, lại có trụ cột sâu xa. Mấy năm nay, ta ban bố mỗi một pháp lệnh đều là vì cùng nhân loại đồng hóa. Trước tiên, hoàn thành quá trình đồng hóa nhân loại trong lãnh địa chúng ta, sau đó lan ra ngoài. Một ngày nào đó, chúng ta sẽ khiến nhân loại trở thành một phần của mình. Đến khi đó, ma tộc chúng ta sẽ càng mạnh. Mục tiêu của ta tuyệt không cực hạn trong thế giới này. Ta hy vọng lúc còn sống có thể giống như tổ tiên phát động chiến tranh thế giới khác. Nói tới đây, Phong Tú hơi dừng lại một chút rồi tiếp tục lên tiếng. Nhị đệ, nếu để ngươi truyền địa vị ma thần cho Nguyệt Dạ thì sao? Để cô bé truyền thừa năng lực của ngươi. Azalôi Tư biến sắc mặt. Đại ca, sao có thể thế được? Các tộc nhân sẽ không đồng ý đâu. Phong Tú bình tĩnh nói. Chỉ cần có ta ủng hộ, ai dám không nghe. Nếu cần triệt để dung hợp nhân loại, vậy phải bắt đầu từ chính chúng ta. Đến đây thì cũng hết tập 82 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.